Năm 1285, Bắc phương dậy sóng. 50 vạn quân Nguyên ầm ầm kéo xuống, cờ xí che lấp bầu trời. Kinh thành Thăng Long, Hưng Đạo Vương Dương gươm thể, quyết giữ sông núi đến cùng. Sau thất bại Trương Dương, Thoát Hoan gom tàn binh, cố thủ vạn kiếp. Hàng vạn kỵ mã tụ về như bầy thú khát máu. Đại bản doanh trải dài hút mắt, lều trải khen dày, chống trận dội vang lục đầu như sấm dữ. Trên thuyền chỉ huy, Hưng Đạo Vương khoác giáp, ánh mắt sáng như gươm. Ông biết chỉ một bước lùi là mất nước. Cờ nguyên dợp trời, kỵ binh lớp lớp như sóng. Đối diện thủy, bộ quân trần lặng như thành đồng chờ lệnh. Phù vào vang, địa ngục mở cửa. Gươm chạm gươm, tên như mưa, khói lửa ngút trời. Quân Nguyên ồ ạt công phá, muốn nhấn chìm phòng tuyến, nhưng quân Trần dựng khiên thành tường, lòng sắt đá như núi. Dòng lục đầu đỏ máu, thuyền giặc chìm, ngựa gãy chân, hai phía đẫm thương vong, nhưng ý chí Đại Việt vẫn hiên ngang. Ngọn cờ Trần tung bay giữa khói lửa, sau 3 ngày máu lửa vạn kiếp, khói lửa che kín trời. Mặt đất đẫm máu, ý chí Đại Việt vẫn sáng rực. Thoát Hoan tung viện binh, chia mũi thọc sâu, nuôi mộng nghiền nát quân Trần. Trần Hưng Đạo điềm tĩnh như núi. Ông phân quân chặn đầu, đánh tỉa, bẻ gãy nanh vuốt giặc. Tử lau sậy, quân Trần ập ra, đâm thủng đoàn thuyền. Tiếng reo hò dậy trời lục đầu. Mưa lớn đổ xuống, chiến trường thành biển bùi. Kỵ binh Nguyên trượt ngã, ngựa lăn, binh vỡ. Thiên nhiên đứng về phía Đại Việt. Đêm xuống, đuốc bập bùng. Quân Trần tập hợp, vũ khí lóe sáng như sấm chớp. Giặc mất ăn, mất ngủ. Quân Nguyên hao binh tổn tướng, máu loang đỏ dòng sông. Thoát Hoan gào thét trong tuyệt vọng. Và rồi, thuyền chiến Đại Việt đồng loạt xông lên. Ngày thứ 7, trận vạn kiếp. Quân Nguyên kiệt sức nhưng vẫn ngoan cố bám trụ. Trong đại bản doanh, Hưng Đạo Vương hạ lệnh nhử giặc vào chỗ hiểm, rồi đồng loạt phản công. Quân Trần giả thua, rút vào lau sậy ven sông. Quân Nguyên hò reo đuổi theo, nào biết đang bước vào bẫy tử thân. Bất ngờ, những cọc gỗ nhọn trồi lên từ lòng sông. Thủy quân giặc rối loạn, thuyền vỡ, binh lính chìm trong biển máu. Quân Trần ập đến từ bốn phía. Gươm lóe sáng, tiếng hô sát tháp, long trời lở đất. Thoát Hoan hoảng loạn, buộc phải rút chạy. Quân Nguyên tan tác, bỏ lại thuyền cháy rực giữa sông. Trần Hưng Đạo hiên ngang trên thuyền chỉ huy. Sau lưng ông, khói lửa chiến thắng và kiêu hãnh cuồn cuộn. Khúc tráng ca vạn kiếp khép lại. Nhưng cơn bão Tây Kết đang dậy sóng. Đừng quên theo dõi tập tiếp theo.